Hello my students, my name is Phạm Thái Bình, an English teacher from Level 8 Junior High School, Bình Thạnh District. Xin chào tất cả các bạn, thầy là Phạm Thái Bình, giáo viên tiếng Anh trường trung học cơ sở Level 8 quận Bình Thạnh. Today I'm here to teach you grammar from the first semester of the English 6 program. Hôm nay thầy sẽ dạy các bạn các điểm ngữ pháp trong chương trình tiếng Anh học kỳ 1, lớp 6. And the lesson of today is theme 3. Present Progressive. Bài học ngày hôm nay là về thì hiện tại tiếp diễn. When do we use the present progressive? Vậy khi nào thì chúng ta dùng thì hiện tại tiếp diễn hả các bạn? The present progressive is used when we want to talk about actions that are happening at or around the time of speaking. Thì hiện tại tiếp diễn được dùng để nói về những sự việc xảy ra ngay tại hoặc gần thời điểm được nói tới. In the present progressive tense, we usually see these time expressions. Now, right now, at present, at the moment, at this time, these days, today, and etc. Khi sử dụng thì hiện tại tiếp diễn, chúng ta thường thấy những cụm từ chỉ thời gian như bây giờ, ngay bây giờ, ở hiện tại, ngay giây phút này, vào thời gian này, những ngày gần đây, ngày hôm nay, vân vân. So, how do we use the present progressive in different sentences? Vậy chúng ta sử dụng thì hiện tại tiếp diễn trong những kiểu câu khác nhau như thế nào nhỉ các bạn? Tương tự như thì hiện tại đơn, chúng ta cũng có 3 kiểu câu cơ bản trong thì hiện tại tiếp diễn. In affirmative sentences, we start the sentence with a subject, then we add the verb to be, and the main verb with ing. For example, he is doing his homework now. Trong câu khẳng định, ta bắt đầu câu với chủ ngữ, sau đó thêm động từ to be phù hợp và quan trọng nhất là động từ chính ta thêm in. Ví dụ, cậu ấy đang làm bài tập về nhà. He is doing his homework now. In negatives, we add the word not between the be verb and the main verb. For example, he is not doing his homework now. Với câu phủ định, ta thêm từ not vào giữa động từ be và động từ chính trong câu. Ví dụ, cậu ấy không có đang làm bài tập về nhà. For questions, the verb to be is put at the beginning, then followed by the subject and the main verb with ing. We answer with yes, subject plus be, or no, subject plus be not. Với câu hỏi, động từ to be được đưa lên đầu câu, tiếp theo sau là chủ ngữ và cuối cùng là động từ thêm in. Ta trả lời câu hỏi dạng này với yes hoặc no theo cấu trúc như trên. For example, is he doing his homework now? Yes, he is, or no, he isn't. Ví dụ, có phải cậu ấy đang làm bài tập không? In the present progressive tense, when we add ing to the main verb, we have to follow a few spelling rules. Let's take a look at them. Khi sử dụng thì hiện tại tiếp diễn, ta phải thêm in vào sau động từ chính trong câu. Và để làm được điều này một cách chính xác, chúng ta phải nhớ các quy tắc đánh vần sau đây. Rule number 1. With most verbs, we simply just add ing after them. For example, watch becomes watching. Quy tắc đầu tiên, với đa số các động từ, ta chỉ cần thêm in vào sau động từ đó. Ví dụ, động từ watch, xem. Khi muốn nói đang xem, ta chỉ cần thêm in, watching.
Rule number 2. With verbs ending in the letter E, we remove the letter E before adding ing. For example, write, writing, with no E. Ở quy tắc thứ hai, với các động từ tận cùng là E, chúng ta bỏ E trước khi thêm ing. Ví dụ, write nghĩa là viết và đang viết sẽ là writing, không có chữ E. And the third rule is, with verbs that end in a short vowel and a consonant, we double the consonant before adding ing. For example, swim, swimming, run, running. Và quy tắc thứ ba, với các động từ tận cùng là một nguyên âm ngắn và một phụ âm, ta gấp đôi phụ âm trước khi thêm ing. Ví dụ, swimming nghĩa là đang bơi, có hai chữ m, hoặc running, đang chạy, có hai chữ n. But we don't apply the third rule with words ending in W, X, or Y. For example, draw, drawing, fix, fixing, play, playing. Tuy nhiên, chúng ta không áp dụng quy tắc thứ ba này với những từ tận cùng là những chữ W, X hoặc Y. Ví dụ những từ như drawing, fixing hay là playing. So far, I think you have understood quite well about the present progressive. Let's do a couple of exercises to practice using the tense. Tới đây, thầy tin là các bạn đã nắm bắt được về hiện tại tiếp diễn rồi, phải không nào? Vậy chúng ta hãy cùng luyện tập sử dụng thì này cho thành thạo nhé các bạn. The first exercise. Write the present progressive forms of the verbs. Bài tập đầu tiên, viết dạng tiếp diễn của các động từ dưới đây. Bài tập này sẽ giúp các bạn ôn lại các quy tắc viết khi thêm ing nhé. Have a look at the words. Number 1. Wear. This verb follows the first rule. We just add ing after it to have wearing. Từ đầu tiên rất đơn giản, vì từ này không nằm trong các trường hợp đặc biệt. Ta chỉ cần thêm ing đằng sau nó. The second word, have. It has an E at the end, so we remove the E and add ing. Having. Từ thứ hai, have, có chữ E ở cuối, vì vậy ta bỏ E và thêm ing. The third word, do. This word is similar to number 1. We simply add ing. Từ thứ ba là do, tương tự như từ số 1. Rất đơn giản các bạn. Ta chỉ cần thêm ing. Next, we have the word dance. This is similar to number 2. We cross out the E and add ing. Từ tiếp theo là dance, cũng tương tự như từ số 2. Ta bỏ E và thêm ing. The last one, sit. We can see that it ends with a vowel and a consonant. So we need to double the consonant before adding ing. Từ cuối cùng, sit, có tận cùng là một nguyên âm và một phụ âm, cho nên ta gấp đôi phụ âm cuối để được từ sitting. Here is a more challenging exercise for you. Look at these pictures and describe what the people are doing. Đây là một bài tập khó hơn để các bạn thử sức nhé. Các bạn hãy nhìn vào những bức hình dưới đây và nói việc mỗi người đang làm. What do you see in this picture? There is a boy and a girl. Các bạn nhìn thấy gì trong bức hình này nào? Có một bạn nam và một bạn nữ, phải không nào? And what are they doing? Và hai bạn này đang làm gì nhỉ? Ta có thể thấy bạn nữ thì đang xem bài giảng ở trên TV và bạn nam đang viết bài vào trong tập. So we can say that
The girl is watching a lesson on TV. And the boy is writing on his notebook. In the second picture, we can see a teacher with her laptop. What is she doing? I think you are very familiar with this now. Trong bức hình này, ta thấy một cô giáo và chiếc laptop. Vậy cô giáo đang làm gì nhỉ? Thì nghĩ các bạn đã quen với hình ảnh này rồi phải không nào? So we can write, the teacher is talking to her students online. Ta có thể viết, cô giáo đang nói chuyện với các học trò trên lớp học trực tuyến. In this picture, there is a doctor. What is the doctor doing? This is what you must do whenever you go outside. Bác sĩ trong bức hình này đang làm gì vậy các bạn? Đây là việc mà các bạn phải làm mỗi khi ra ngoài nè. Yes, the doctor is putting on her face mask. Ta thấy bác sĩ đang đeo khẩu trang. And in the last picture, there are two men. They are athletes. Trong bức hình cuối này, ta thấy có hai vận động viên. So, what sports are they doing? Of course, the athletes are swimming. Và hiển nhiên rồi, các vận động viên này đang bơi. Và tới đây thầy nghĩ các bạn đã nắm rõ về thì hiện tại tiếp diễn rồi. Hy vọng các bạn sẽ nhớ các kiến thức vừa học để chuẩn bị làm các bài tập tiếp theo nhé. So far, you have learned with me two tenses, the present simple and the present progressive. Tới buổi học ngày hôm nay, các bạn đã cùng thầy học hai loại thì trong tiếng Anh, đó là thì hiện tại đơn và thì hiện tại tiếp diễn. To review these tenses, let's go over their main differences. Then do a little practice together. Để ôn lại các thì này, hãy cùng nhìn lại những điểm khác nhau của chúng. Sau đó làm các bài tập củng cố nhé các bạn. Alright. One difference between the tenses are in their use. We use the present simple for facts or repeated actions, and the present progressive for actions that are happening now. Một điểm khác biệt giữa hai thì này là thì hiện tại đơn được dùng để nói về những sự thật hoặc hành động lặp đi lặp lại, những thói quen. Còn thì hiện tại tiếp diễn dùng để nói về những hành động đang xảy ra gần thời điểm nói. Another difference lies in the way we use time expressions in these tenses. Điểm khác biệt còn lại nằm ở cách chúng ta sử dụng các cụm từ chỉ thời gian với các thì này. In the present simple, we usually see phrases like often, never, every day, or on the weekends. With the present progressive, phrases like now, today, at the moment, or right now are usually used. Ở thì hiện tại đơn, ta thường thấy các cụm từ như thường xuyên, không bao giờ, mỗi ngày hoặc vào các dịp cuối tuần. Còn với thì hiện tại tiếp diễn, những từ như bây giờ, vào hôm nay, ngay lúc này thường được sử dụng. Now, it's time for you to do a few exercises to really get hold of the present simple and progressive. Để các bạn thực sự nắm rõ và sử dụng được hai thì hiện tại đơn và tiếp diễn, chúng ta cùng làm một vài bài tập nhé. Look at the photos and complete the sentences. Use the present simple or the present progressive. Các bạn nhìn vào những bức hình và hoàn thành các câu sau. Sử dụng dạng hiện tại đơn hoặc tiếp diễn của các động từ cho sẵn. Here is the first photo.
Charlotte is a music student. Number 1, we see the phrase every day, and before number 2, the phrase at the moment. So we can write she practices every day, but at the moment she is relaxing. Chúng ta thấy sau từ số 1 có cụm every day, nghĩa là mỗi ngày. Và trước từ số 2 có cụm at the moment, nghĩa là ngay lúc này. Vậy từ số 1 ta chia thì hiện tại đơn practices. Và từ số 2 ta chia thì hiện tại tiếp diễn is relaxing. The next photo is about Pat. Pat is a footballer. We have number 3. He plays football 5 days a week. And number 4. But today he is playing basketball. Bức hình tiếp theo này ta có Pat là cầu thủ bóng đá. Anh ấy chơi đá bóng 5 ngày mỗi tuần. Đây là một hành động lặp đi lặp lại hay là một thói quen của Pat. Vì vậy, từ số 3 ta dùng thì hiện tại đơn plays. Từ số 4 ta thấy cụm từ but today, chỉ sự thay đổi đang xảy ra vào ngày hôm nay, nên ta dùng thì hiện tại tiếp diễn is playing. And in this photo, we have Melanie, a tour guide. We see the word now after number 5 and usually before number 6. So we can write Melanie is chatting in Spanish with a tourist now, but she usually speaks English. Bức hình cuối cùng ta thấy Melanie, một hướng dẫn viên du lịch, đang nói chuyện với du khách. Ta có chữ now, nghĩa là bây giờ, ở vế đầu tiên, nên ta dùng hiện tại tiếp diễn is chatting. Ở vế tiếp theo, ta thấy chữ usually, nghĩa là thường xuyên, thông thường. Vì vậy, đây là dấu hiệu của thì hiện tại đơn. Ta chia động từ ở dạng hiện tại đơn là speaks. And to wrap things up, let's finish this short quiz, everyone. Và để kết thúc bài học ngày hôm nay, các bạn hãy cùng thầy làm một vài câu hỏi trắc nghiệm nhanh nhé. Choose the best answer for each sentence. Number 1. He not swim well. We have A. Isn't swim. B. Doesn't swim. C. Doesn't swims. And D. Don't swim. The subject here is he, and swim is an ordinary verb, so we use doesn't and the infinitive form of swim. He doesn't swim well. Câu số 1, chúng ta có chủ ngữ là he và swim là một động từ thường. Vì vậy, để có dạng phủ định, ta dùng trợ động từ là doesn't và dạng nguyên mẫu của động từ swim. Sentence 2. Usually, my family and I blank lunch at 12. Our options are A. Have, B. Are having, C. Are have, and D. Do have. There are 2 key points here. First, the word usually means we use the present simple. Second, my family and I means more than one, so we use the infinitive form of the verb. So the answer here is A. Have. Câu thứ hai này các bạn cần lưu ý 2 điểm. Thứ nhất, khi có chữ usually, chúng ta sử dụng thì hiện tại đơn. Và thứ hai, chủ ngữ trong câu này là my family and I.
nghĩa là nhiều người, nên ta dùng dạng nguyên mẫu của động từ have. Usually my family and I have lunch at 12. Number 3. He like apples, but he not like bananas. Our choices are A. Likes, don't like. B. Is like, isn't like. C. Likes, doesn't like. And D. Like, doesn't like. This one is easy. The subject is he and the verb is like. So for the affirmative clause, we add s after like. And for the negative, we use doesn't before it. Câu này khá dễ phải không các bạn? Ta có chủ ngữ là he. Vậy trong vế câu khẳng định, ta thêm s sau động từ like. Và ở vế phủ định, ta dùng trợ động từ doesn't. Đáp án là câu C. He likes apples, but he doesn't like bananas. Sentence 4. Mr. Long designed his dream house at the moment. From the first look, you should pay attention to the phrase at the moment. This is a time expression often used in the present progressive. Khi nhìn vào câu này, các bạn sẽ chú ý ngay tới cụm từ at the moment, là cụm từ chỉ thời gian thường được sử dụng ở thì hiện tại tiếp diễn. So that leaves us with the only correct answer, D. Is designing. Vậy chúng ta có một câu trả lời đúng duy nhất, đó là câu D. Mr. Long is designing his dream house at the moment. Number 5. Jason studied in London, but he not live there. This one is a little tricky, so please listen carefully. Câu số 5 này hơi khó hơn một chút. Các bạn chú ý lắng nghe nhé các bạn. The first verb should be in affirmative form, and the second in negative. Therefore, we can cross out options C and D. Chúng ta thấy từ đầu tiên ở dạng khẳng định và từ thứ hai sẽ ở dạng phủ định. Do đó, ta loại được hai đáp án C và D. Now we know that Jason doesn't live in London. We can say he does not always study in London. So we can use the present progressive there. Bây giờ ta đã biết là Jason không sống ở London. Vậy không phải là anh ấy lúc nào cũng đi học ở London, mà chỉ đang học ở thời điểm này. Do đó, ta dùng thì hiện tại tiếp diễn cho động từ study. Và đáp án là câu B. Jason is studying in London, but he doesn't live there. The last sentence of today. Hannah go to the bookshop now because she wants to buy some books. For the first verb, we can see the word now after that, so it should be in the present progressive. And for the second verb, it goes after wants to, so it must be infinitive. Với câu cuối cùng này, sau động từ đầu tiên ta có thể thấy chữ now, nên ta chia động từ ở thì hiện tại tiếp diễn. Và động từ thứ hai đi sau cụm từ wants to. Vì vậy nó phải ở dạng nguyên mẫu. Và ta chọn đáp án là câu A. Và viết câu này lại như sau. Hannah is going to the bookshop now because she wants to buy some books. And this is it, the end of our lesson. Today we've learned about the present progressive tense. I hope this has been a meaningful lesson to you. Vậy là hết bài học của chúng ta kết thúc tại đây. Hôm nay chúng ta đã cùng học về thì hiện tại tiếp diễn. Và thầy hy vọng bài ngày hôm nay có thể giúp ích cho các em trong việc học tiếng Anh. Thank you for your attention. Goodbye and see you again. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các em.